25 stainless steel segment wire with two band were. Và lúc này cái dây của ông là dây SS1925 và ông ấy bẻ các cái chi tiết để chỉnh ra ở giai đoạn cuối. Yes, in 5 years the treatment was finished. Và các bạn thấy đây là kết quả sau 5 năm điều trị quá dài. However, you can see so many lesions in the dentition. Và các bạn thấy, tuy nhiên là sau 5 năm các bạn thấy rất nhiều cái tổn thương sâu răng ở trên cái hàm răng của bệnh nhân. You can compare the pre-treatment and 5 years after treatment photos. Các bạn có thể so sánh hình ảnh trước và sau điều trị, trước và sau 5 năm điều trị, hình ảnh trên mặt bệnh nhân cũng như là trong miệng. The headgear and conventional treatment is so good treatment option. However, if we try to do with conventional mechanics for distalizing, for the protrusion correction, for the other kinds of 3D correction, then it needs a long time, and if the patient is not cooperative in oral hygiene, the result is like this. Yeah. Thế và đây là cái thông điệp cho các bạn là đấy, tức là cái headgear nó cũng là một cái phương tiện rất là tốt với lại cái phương pháp mà điều trị thông thường thì cái headgear nó rất tốt. Thế nhưng mà nó đòi hỏi là nhất là bệnh nhân phải có sự hợp tác rất tốt. Thứ hai nữa là cái thời gian điều trị nó sẽ kéo dài. Thế và khi cái thời gian mà điều trị nó kéo dài thì các bạn thấy rằng là bệnh nhân sẽ phải có thêm một số các cái nguy cơ như là cái vấn đề mà sâu răng. Even though these patients, I felt so sad to the result. However, I tried to show you all the treatment progress with a frank manner. I hope you do not like me. Yeah. Thế và đây là cái trường hợp này thì tôi cũng không thấy vui lòng lắm. Thế nhưng mà tôi cũng muốn chỉ với các bạn cái ca lâm sàng này là để tôi muốn chia sẻ với các bạn. Nowadays, in some cases, maybe in 10 years old, I do not start the treatments. But you can see these cases. This is 10 years old female patients with severely rotated dentition. Therefore, lower dentition were lower, the mandible as showed not good growing. Thì thường ấy, và cũng chính là vì cái lý do đó mà tôi thường là tôi không có điều trị cho trẻ trước lúc 10 tuổi và tôi ít khi tôi điều trị với trẻ trước lúc 1 tuổi bởi vì là cái thời gian điều trị kéo rất dài. Thế và đây là một cái trường hợp khác, là một cái cậu bé này cũng là 10 tuổi và cậu này có cái răng nó xoay rất là nhiều và chính vì lý do đó cho nên là nó làm cản trở cái sự phát triển của xương hàm dưới, làm cái xương hàm dưới nó bị lùi. However, when your patients or her parents visited your clinic to ask some treatment for this patient, you should do something for this patient. My treatment option is like this. Because the interradicular space of this patient is narrow and the premolar did not show the close of apex. Therefore, even though I wanted to use some skeletal anchorage in the buccal area, Miniscrew or Miniplates, I did not. Instead of that, I used the mid-palatal suture plates. Yeah. Thì ở cái trường hợp này thì như tôi vừa nói là tôi thường là tôi cũng bắt đầu điều trị cho những trẻ khoảng lúc 10 tuổi. Vì thế thì bởi vì là nó còn nhỏ cho nên là cái thời gian điều trị nó kéo dài. Thế nhưng mà tuy nhiên thì ở cái trường hợp này thì bố với mẹ bệnh nhân đến và rất là mong muốn là con được điều trị. Và chính vì vậy mà cái trường hợp này thì tôi bắt đầu tôi điều trị. Thế nhưng mà có một cái vấn đề khó ở bệnh nhân này đó là gì? Đó là khi mà tôi
tôi muốn cắm implant nhưng mà các chị nhìn cái khoảng cái khoảng xương lên kẽ chân răng giữa răng 5 và răng 6 nó rất là nhỏ. Hơn thế nữa thì cái răng 6 lúc này nó chưa đóng cuống, cho nên đó là một cái mà chúng ta sẽ gặp phải cái khó khăn khi mà chúng ta cắm mini implant. Chính vì vậy là ở trường hợp này tôi đã quyết định là tôi dùng cái mini plate được cắm vào miệng. In the mid-palatal suture area, it is not good area for applying the miniscrews because miniscrews we can insert. However, we can not do many things using the mid-palatal miniscrews. That means we need the retraction force, we need vertical force, such as multi-directional force. It is not covered by only one miniscrew or things like that. Therefore, I prefer mini plate. Yeah. Thì cái lý do mà tôi chọn cái mini plate đó là vì sao? Thường thì các bạn cũng có thể gắn được cái mini screw. Thế nhưng mà với một cái mini screw thì các bạn không thể nào làm đủ mọi việc, như là vừa đánh lún rồi là vừa kéo ra hoặc là đẩy ra trước các thứ. Thế chính vì vậy mà tôi quyết định là tôi dùng cái mini plate thì nó sẽ cho tôi cái cách sử dụng nó linh hoạt hơn. I do not incise in the mid-palatal suture area. You can see the treatment option of my treatment. The mini plates were inserted in the mid-palatal suture area, and I used the modified bonded PK in this area, and I only retracted using 90-degree screw. It's all. Và ở cái trường hợp này thì tôi đã cắm và tôi đã đặt cái mini plate vào cái đường giữa của bệnh nhân, vào cái đường giữa vào miệng của bệnh nhân, và sau đó thì tôi đã làm cái PTA cải tiến để từ đó tôi có thể dùng cái lò xo để tôi kéo. Because of her AC, the gingiva was swelling easily. However, we concentrate on the oral hygiene control, and we try to prevent from food infection in the mid-palatal suture area. Thì các bạn thấy rằng là cái này sau một thời gian thì các bạn thấy là nó bị cái niêm mạc nó viêm rồi là nó nề rồi nó phủ lên cái mini plate và cái mini plate như thế này. Các bạn thấy là nó cũng có một cái nhược điểm của cái mini plate. In these cases, that means the teeth is erupting. That means if we distalize the molars, then the other teeth follow the direction. Và ở cái trường hợp này có một cái thuận lợi là bởi vì những cái răng này là nó mới đang mọc thôi. Chính vì vậy mà chúng tôi không cần gắn gì ở phía trước, mà chúng tôi đẩy ra cái răng 6. Thì khi mà cái răng 6 nó ra xa thì tự nhiên các cái răng trước nó cứ đi theo cái răng 6 nó đi ra sau. You do not apply any other brackets in this area because this is a 20 days interval. However, the space regained in the whole dentition. Only 20 days. Only 20 days. Yes. Thì các bạn thấy là chỉ trong vòng có 20 ngày tôi đẩy răng 6 ra sau bằng cái mini plate thôi. Thì các bạn thấy là ở phía trước nó đã có rất nhiều các cái khe. Yes. 2 months, the gingival condition became better. Thì các bạn thấy là sau 2 tháng thì cái điều kiện lợi nó đã trở nên tốt hơn. That's because of the patient have good hygiene or because of the treatment? In the young patients, the bone density is not good. Yeah. Therefore, when we insert the mini plate, we try to insert more deeply. Yeah. Therefore, the gingiva is easily covered. In that time, we should take care not to impinge the food. Yeah. If then, the gingival condition will become better. Yeah. Thì bởi vì là do cái bệnh nhân mà trẻ thì là cái độ đặc của cái xương ấy nó vẫn còn rất là nó tức là cái xương nó không được đặc. Thế chính vì vậy là nó rất là dễ mà bị viêm. Thế thì khi mà chúng ta cắm thì chúng ta nhớ là khi mà chúng ta bắt chặt cái vít nó vào ấy, thì chúng ta nhớ là chúng ta không được để cái đầu của cái vít nó tì vào cái niêm mạc. Nếu như nó tì vào niêm mạc thì là chúng ta sẽ phải tháo nó ra để nó tránh cái viêm, và dần dần cái viêm ấy, khi mà cùng với lại bệnh nhân vệ sinh tốt thì nó sẽ cải thiện. For 2 months,
I did do nothing except for oral hygiene control or checking the detaching or not. Đấy thì là ông ấy nói lại là sau 2 tháng thì tôi không làm cái gì cả, chỉ có là tôi kiểm tra cái chuyện mà tôi bắt vít và bệnh nhân vệ sinh răng miệng sạch sẽ thì tự nhiên cái tình trạng viêm lợi nó được cải thiện. Yes. In the 4 months after the sufficient desalizing and when we checked the root, the formation condition, we started to apply the brackets. Yeah. Thế và các bạn thấy là sau 4 tháng thì khi mà tôi thấy là cái quả nó có đủ rồi và các cái răng cái lúc này nó cũng mọc cũng tương đối là tốt rồi, cái chân răng nó tương đối là hoàn thành tốt rồi thì lúc này tôi gắn mắc cài. It does not need patient full operation. Only if we check the oral hygiene control from initial to 4 months, we does not need to do anything except. Như vậy thì các bạn thấy là trong trường hợp này thì tôi không cần cái gì khác cả, mà tôi chỉ cần cái duy nhất là bệnh nhân là cái vệ sinh răng miệng tốt thôi, thì các bạn thấy là sau 4 tháng thì cái kết quả nó đã cải thiện. Nowadays, this patient is maybe 7 months after treatment. We started to the finishing stage. Thế và sau 7 tháng thì tôi đã bắt đầu chuyển sang giai đoạn hoàn thiện. Quá nhanh. So fast. So fast. Yeah, fortunately, so fast. However, in some cases, the patient's mid-palatal suture bone condition is variable. Some patients, I felt failure when we applied Miniplates. In the cases, we tried to apply the Miniplate with incision. Yeah. However, this patient is similar to the patient I showed you for the first time. Therefore, if we select the patient carefully, then the treatment can be performed like this. Thì không, tức là bởi vì là tôi rất là ngạc nhiên là vì cái ca của ông làm quá nhanh, thế thì ông ấy có nói rằng là không phải ca nào cũng làm được như thế này, mà cái này chúng ta phải lựa chọn bệnh nhân rất là cẩn thận, và đặc biệt là cái cấu trúc xương ở cái đường giữa là chúng ta rất phải cẩn thận. For the mixed dentition patients who need the distalizing like that manner, I strongly recommend not to attach any other fixed appliances in the initial stages. Thế và với những cái trường hợp mà cái khớp cắn ở cái lứa tuổi răng hỗn hợp như thế này, thì tôi khuyên trong cái kế hoạch điều trị chúng ta cần phải đẩy ra cái răng 6, thì tôi khuyên là các bạn là chúng ta đừng có gắn mắc cài lên các cái răng trước vội, mà chúng ta hãy đẩy ra răng 6 trước bằng cái mini plate, mini implant, sau đó thì chúng ta mới gắn mắc cài sau. And the reason I used the expensive bracket for these patients, this is a self-irrigation ceramic bracket. It is expensive. However, the reason I use it is due to decrease the friction. Yeah, the root was not completely formed. Yeah. Thì ở cái trường hợp này thì các bạn thấy là mặc dù bệnh nhân nó còn nhỏ nhưng mà các bạn nhìn thấy tôi dùng cái mắc cài rất là đắt. Đây là mắc cài sứ tự buộc. Thì cái mắc cài này rất đắt, thì lý do tại sao tôi lại dùng này tại vì là lúc này thì cái chân răng nó chưa hoàn thiện, cho nên là tôi muốn là cái lực nó rất là nhẹ, và chính vì vậy mà tôi dùng cái tấm mắc cài low friction là có cái ma sát thấp để cái lực nó nhẹ. Maybe this will be the clinical tips you need. I think is it right? Yeah, but we use major amounts. Yeah, and thì nếu như có cái ca lâm sàng mà các bạn có tương tự như vậy thì bạn cũng nên là dùng cái mắc cài tự buộc. Nhưng mà tôi cũng trêu ông là thôi ca thì tôi dùng kim loại thôi chứ không dùng sứ cho nó rẻ giá thành. I hope in the near future, so cheap Miniplates will be distributed in the Vietnam, so like Korea. Yeah. Thế và ông ấy cũng hy vọng là trong tương lai tại Việt Nam mình cũng dùng nhiều cái Miniplates giống như là ở Hàn Quốc. And now I want to share information about the simple and safe insertion method
for mini implants and miniplates. Và sau đây là tôi sẽ giới thiệu với các bạn cái phương pháp cắm rất là đơn giản và an toàn mini implant và mini plate. For the mini implants, such as the gel, dual-target system, or the kinds of mini screws, maybe you can feel some failure or loosening during the treatment progress. However, if you know the facts and the clinical method I suggested, then you can decrease the failure rate. Thì cũng có thể là có một số người đã dùng nhiều cái mini implant khi mà các bạn để làm tăng cái neo chặn, thì các bạn cũng thấy là trong cái quá trình mà mình dùng thì mình cũng gặp rất là nhiều cái thất bại. Thế và tôi cũng sẽ chỉ cho các bạn là tại làm sao mình lại hay gặp cái thất bại như vậy. Maybe older friends in this lecture room knows that between the premolar, second premolar, and first molar area is so placed. Có lẽ là rất nhiều người trong chúng ta thì đều biết rằng là cái vị trí lý tưởng cho cắm mini implant ở trên khung hàm thì thường đó là vị trí giữa răng số 5 và răng số 6. It's the reason optimal anatomical site, that means so wide. Thì cái lý do đó là tại vì là cái giải phẫu ở cái vùng này nó thuận lợi, cái khoảng cách liên kẽ chân răng nó rộng. And it's near the molar tube area. That means that we can do the similar thing like the conventional mechanism. Và cái thứ hai đó là bởi vì là do là nó gần cái ống của răng 6 cho nên là nó sẽ thuận lợi cho chúng ta sử dụng cái phương pháp điều trị thông thường. Then about the implant orthodontics, such as Miniscrew placements, these kinds of complications you can experience. Thì trong cái quá trình mà đặt cái mini implant thì các bạn có thể nhìn thấy một số các cái biến chứng, ví dụ như là tổn thương chân răng, tổn thương thần kinh, nhiễm khuẩn, rồi là tức là nó bị lỏng vít. In fact, in these, the loosening and root injury is more the common things. Thì ở trong những cái biến chứng này thì cái mà phổ biến nhất đó là cái lỏng mini và cái tổn thương chân răng là hai cái dễ hay gặp nhất. However, when you apply the mini screws, then about the nerve injury, you do not mind. Tuy nhiên thì trong cái quá trình mà đặt mini implant thì các bạn cũng không có bận tâm nhiều lắm về đến tổn thương thần kinh. Only the considerable position is great palatine artery. Duy nhất chỉ có một cái mốc giải phẫu mà các bạn phải lưu ý, đó là cái động mạch khổng cái khi mà các bạn cắm ở trong vòng miệng. However, it is so far from the palatal side, therefore you always do not consider the implant position near the great palatine artery. Và có một cách để tránh, đó là các bạn cắm vào xung quanh cái đường khớp giữa của cái vòng miệng, thì đấy là cái vùng rất an toàn, các bạn không phải lo gì đến cái mốc giải phẫu. Therefore, we should take care the root injury and loosening. Chính vì vậy mà chúng ta chỉ có khoảng bận tâm hai cái vấn đề, đó là tổn thương chân răng và lỏng của cái đi chốt. About the root proximity between the location, the 5 and 6 means the second premolar and first molar area is so wide. Thì đã có cái nghiên cứu là người ta đo cái khoảng cách xương liên kẽ chân răng của các cái răng từ phía trước ra phía sau, thì người ta thấy rằng là cái khoảng cách rộng nhất đó là từ răng số 6 và răng số 7. And Dr. Teguchi suggested so more the vertical angulation near the femoral to the chest axis will be prepared for safe insertion. Thế và theo cái tác giả, chắc là cái này của người Nhật Bản, tôi không nhớ được cái tên, thì ông ấy nghiên cứu thì ông ấy thấy rằng là cái vị trí để cắm mini implant an toàn nhất đó là nó song song với lại cái trục của cái chân răng, thì đấy là an toàn nhất. Therefore, the suggestions from the Dr. Teguchi was the angulation was like this. The 30 degree to the wrong axis means so near the tooth axis. It means not good for structural material application. Like that. Và
Debussy và cộng sự thì ông ấy khuyên là khi mà chúng ta cắm mini implant thì chúng ta nên là cắm tạm cái chất so với mặt xương một góc khoảng 30 độ cho nó làm sao nó đi theo dọc theo cái trục của cái răng, đấy là cái an toàn. And they suggested on the 1.3 millimeter diameter Miniscrew 1.3. 1.3. Yeah. So small diameter Miniscrew. Và ông cũng khuyên là nên là dùng cái đường kính của mini chỉ là 1.3 mm. However, if you use on the 1.3 millimeter diameter, small diameter screws with so horizontal, the means the near the tooth axis direction insertion means that you cannot do many things using one Miniscrew because you cannot apply traction material easily, and the small diameter Miniscrew means easy to puncture. Yeah. Thì chúng ta không nên dùng cái mini implant có đường kính nhỏ hơn, là vì nếu như mà đường kính mà nhỏ hơn thì có thể chúng ta cắm dễ hơn. Thế nhưng mà nó sẽ rất là khó cho chúng ta khi mà chúng ta sử dụng nó để mà kéo, để mà dùng để mà tác động một cái lực kéo mạnh. Bởi vì những cái đó thì chúng ta sẽ có một cái nguy cơ là nó gãy. I also experienced the Miniscrew fracture. Tôi đã có một cái trải nghiệm với lại bị gãy cái mini implant rồi. In the buccal area, if we experience the fracture of Miniscrews, then we can remove it. Yeah. Well, đối với lại ở cái mặt tiền đình thì là khi mà nó gãy thì chúng ta cũng có thể lấy đi được tốt. however, in the palatal approach, when you feel the fracture during the insertion, then you feel so difficulty to find the fracture the screws. Yeah. Tuy nhiên thì đối với ở cái vỏ miệng, bởi vì do cái xương nó rất là cứng, cho nên khi chúng ta cắm cái mini implant vào thì đôi khi chúng ta rất khó cảm nhận được cái gọi là cái lực tới hạn của cái mini implant, bởi vì chúng ta rất là khó cảm nhận đâu là cái lực tới hạn của mini implant, đâu là cái cứng của xương, vì rất là khó để mà cảm nhận được cái sự khác biệt như vậy. Đối với lại ở ngoài thì nó dễ, nhưng mà ở trong miệng thì ở trong vỏ miệng thì nó khó, bởi vì The most important thing in that situation, I do not try to remove it. That means before the implantation, I explain the possibility of a fracture, and I add some more explanation. If the mini implant fractured in the bone, it is the titanium. It is not bad for the oral condition, and maybe it will be so essential for finding your body when the airplane accident occurs or things like that. Therefore, the fractured implant will be the evidence for you. Is it right? You can understand? It's a kind of joke. The fractured implant body remained in the bone. Then you were dead due to airplane accident or burning. Yeah. Then your family can find you a body because of the fractured implants. Yeah. Therefore, I always explain my patients that you do not need to be removed the mini implants or things like that. Đây là nói cái chuyện nó hơi vui một chút, tức là ông bảo là nếu như mà cái mini implant mà chúng ta cắm ở ngoài mà nó có chót và nó gãy mà không có lấy được ra thì thôi chúng ta cứ để ở đấy, là vì làm sao? Bởi vì cái vật liệu là mini implant nó chính là titanium, cho nên là nó cũng thân thiện với lại xương của chúng ta. Thế và thôi thì chúng ta cứ để đấy để đến khi chết đi, ví dụ như thế thì là còn dễ nhận dạng, bởi vì có cái mini, nhìn vào cái mini thì nhận dạng người ta người nhà. Yeah, I strongly recommend not to try to remove it in the palatal area. Maybe for the removal of the mini implant fractured material, you should do the aggressive surgery. Yeah. Therefore, you do not need to that. Only inform the patient and persuade the patient to accept the situation.
Thế còn đối với lại trong trường hợp mà gãy cái mini implant mà ở trong vòi miệng thì tôi không khuyên các bạn là cố mà lấy nó ra, bởi vì nếu như chúng ta cố lấy nó ra thì có thể chúng ta còn gây tổn thương hơn. Cho nên là cái cách tốt nhất là chúng ta thông báo với lại bệnh nhân rằng là có cái sự kiện đó nó xảy ra, và chúng ta động viên bệnh nhân và thuyết phục bệnh nhân là hãy chấp nhận nó, bởi vì nó cũng không ảnh hưởng gì cả. On the contrary to the Debuchy the recommendation, we have different opinions about the insertion angulation. If we insert with the manner like this, that means the cortical bone receive the higher strength, the higher the load. It is not good for the physiology remodeling. That means in the cortical side is like this. Yes. We inserted the perpendicular. That means it is lower stress distribution. However, if we do insert like this, the cortical bone thickness is long. That means the higher stress distribution. It is not good for initial remodeling. Therefore, in that cases, some cases experience loosening without root proximally. The cortical strain distribution is so important factor. Tức là ông ấy nói là theo cái tác giả của cái ông Tokuchi, the name of the author. Thì ông ấy khuyên là khi mà cắm cái mini implant thì chúng ta đừng có cắm thẳng, bởi vì nếu như chúng ta mà cắm thẳng thì chúng ta biết là khi mà cắm thẳng ấy, thì cái lớp thì cái chiều, tức là cái mức độ lưu giữ của cái mini implant nó sẽ kém hơn so với khi chúng ta cắm một cái góc nghiêng 30 độ. Vì là khi mà chúng ta cắm nghiêng 30 độ thì cái chốt nó chủ yếu là nó tựa vào cái lớp xương vỏ, và chính vì nó tựa vào cái lớp xương vỏ cho nó có khả năng nó chịu được cái lực tốt hơn là so với lại khi chúng ta cắm vuông góc. The another thing that if you insert like this manner, the teeth, and you can perpendicularly insert it like this. However, if you try to do with angular manner, the miniscrew is slipped during the insertion, slipped, because the cortical bone is like the tile of the bathroom. Therefore, before the cortical penetration, the miniscrew is easily slipped. It's not good for the patient's condition. Thế nhưng mà cũng có một cái nhược, đó là gì ạ? Đó là nếu như mà ta cắm mini implant mà theo cái hướng mà 30 độ thì sẽ có một cái rất là khó, bởi vì là nó dễ trượt vào cái lớp bởi vì do là cái cấu trúc giải phẫu, cái xương ổ răng ở cái mặt ngoài thì bao giờ nó cũng theo cái sườn dốc. Thế nếu như mà mình mà cắm theo cái góc 30 độ ngay từ đầu thì đấy là chúng ta sẽ gặp phải một cái nguy cơ là rất dễ trượt mini implant. And about the root proximity, we have another researches using the compensity. Thế còn để đo về cái khoảng cách liên kẽ chân răng thì có một cái nghiên cứu khác, người ta cũng làm cái nghiên cứu về cái này. And this article was published to the American Journal of Orthodontics. Cái bài báo này đã được phát hành trên cái tờ báo Exodo, cái tạp chí chỉnh răng của Mỹ. 2009. Vào năm 2009. From this study, we found that from the cement enamel junction to the 4 to 7 millimeter area, it has sufficient the width for the mini plant insertion. Thế và cái bài báo này thì người ta kết luận được rằng là khi chúng ta cắm mini implant thì chúng ta nên là cắm mini implant nó cách cái đường nối maximum khoảng 4 đến 7 mm, thì ở đấy là cái vùng đấy là nó đủ cái độ rộng để cho chúng ta cắm. That means even though you saw the narrow interreticular space, you can insert the miniscrews because the miniscrews, the apex, if the miniscrew's apex is not reached in that position, it's safe. That means if you insert it with angular manner, however, not the so angular manner, you do not mind the root contact or things like that.
Yeah. That means 4 to 7 millimeter from the cemented junction is a safe area. Is it right? Yeah. Therefore, Thế và có một cái quan điểm và một cái lý giải nữa là tại sao cắm ở vị trí này, đó là lúc này thì cái vị trí cái chân răng nó đã choãi ra. Thế chính vì vậy là khi chúng ta cắm vào thì chúng ta cứ yên tâm là chúng ta rất ít khi chúng ta chạm